Giữa lúc tình hình cuộc chiến ở Đông Âu ngày càng diễn ra khốc liệt, Tổng thống Zelensky tuyên bố Ukraine cảnh báo Ukraine chưa phải là điểm dừng chân cuối cùng của Nga. Trong khi đó, một quan chức của Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng cáo buộc Ukraine muốn quét sạch vùng Donbass. Tổng thống Pháp phản đối việc thay đổi thể chế ở Nga. Ukraine cáo buộc Moscow gây hại cho đập thủy điện lớn nhất miền Nam, đẩy hàng triệu người vào cảnh thiếu nước. Những thông tin đáng chú ý khác. Mỹ nói đang tiến hành kiểm tra và phân tích phần ruột của khinh khí cầu Trung Quốc. IMF cân nhắc khoản vay cho Sri Lanka mà không cần sự đảm bảo của Trung Quốc. Các nhà khoa học Mỹ nuôi sao biển để nghiên cứu về hiện tượng chết hàng loạt. Nhật Bản phát hiện hàng nghìn đảo mới. Lễ hội hóa trang kinh điển ở Rio de Janeiro, Brazil chính thức khai mạc. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Kính chào quý vị đến với chương trình Thế giới hôm nay. Như thường lệ, mở đầu bản tin sẽ là những thông tin liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, phát biểu trực tuyến tại Hội nghị An ninh Munich vào hôm 17 tháng 2 vừa qua, Tổng thống Ukraine ông Volodymyr Zelensky đã khẳng định rằng Ukraine sẽ không phải là trạm dừng chân cuối cùng trong chiến dịch lần này của Tổng thống Nga Vladimir Putin và cho biết điều quan trọng là phương Tây không được trì hoãn việc chuyển giao vũ khí cho Ukraine để giúp đẩy lùi lực lượng Nga. Trong hội nghị, ông Zelensky cũng nói rằng trong lúc phương Tây đang đàm phán việc cung cấp xe tăng cho Kiev, thì Điện Kremlin đang tìm cách bóp nghẹt nước Cộng hòa Moldova thuộc Liên Xô cũ nằm ở phía tây Ukraine. Ông Zelensky nói, rõ ràng Ukraine sẽ không phải là trạm dừng chân cuối cùng của Nga. Nga sẽ tiếp tục hành động của mình nhằm vào các quốc gia từng là một phần của Liên Xô. Ông cũng kêu gọi phương Tây tiếp tục duy trì việc cung cấp vũ khí cho Ukraine. Các đồng minh của Kiev đã hứa hẹn về việc viện trợ xe tăng chiến đấu cũng như đàm phán về việc hỗ trợ các tên lửa tầm xa. Tuy nhiên, các nước này vẫn đang do dự về việc cung cấp chiến cơ cho Ukraine. Ông Zelensky lên tiếng cảnh báo tại hội nghị rằng chậm trễ sẽ là một sai lầm. Ông đã phát biểu khai mạc bằng tiếng Anh tại hội nghị vào vài ngày trước khi Ukraine đánh dấu kỷ niệm một năm xung đột nổ ra. Đồng thời, ông nói rằng ông không nghĩ Nga có thể giành chiến thắng. Ông nói, chúng ta cần đẩy mạnh tốc độ, cụ thể là việc thỏa thuận và vận chuyển vũ khí phải được thực hiện với tốc độ nhanh hơn để có thể hạn chế tiềm năng của Nga. Ông khẳng định, Ukraine có thể khiến Nga sụp đổ trong năm nay miễn là nhận được vũ khí cần thiết. Ông nói, liên minh xe tăng cho Ukraine đã được tạo ra, lệnh cấm cung cấp tên lửa tầm xa đang được xóa bỏ, và thế giới đã hoàn toàn biết được việc tạo ra một liên minh hàng không cho Ukraine sẽ giúp ích như thế nào đối với an ninh toàn cầu. Trong khi đó, hãng thông tấn TASS hôm 17 tháng 2 dẫn lời cựu đại sứ Cộng hòa Nhân dân Luhansk LPR tại Moscow, ông Rodion Miroshnik cho biết Ukraine sẽ san bằng các nước Cộng hòa Donbass vào một năm trước nếu Nga không can thiệp kịp thời bằng cách công nhận hai nước Cộng hòa này và tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt. Ông Miroshnik nói, chính xác là một năm trước, chế độ Ukraine đã bắt đầu chuẩn bị pháo binh trước khi tấn công Donbass. Họ đã chuẩn bị một nhóm 150.000 binh sĩ được trang bị và huấn luyện bởi NATO, đang chuẩn bị quét sạch Donbass. Và nếu Nga không bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt, chúng tôi đã bị san bằng. Ông cũng khẳng định rằng Liên Hợp Quốc và Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu đều không nhận thấy điều đó. Ông Miroshnik kể lại rằng, từ ngày 17 đến 24 tháng 2, khi Liên bang Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt, lực lượng vũ trang Ukraine đã bắn 551 quả đạn vào lãnh thổ LPR. Ông nhắc lại rằng có 700 đến 800 viên đạn tấn công vào Cộng hòa Luhansk mỗi ngày. Cũng trong ngày 17 tháng 2, ông Miroshnik cũng nói rằng những bên bảo lãnh cho các thỏa thuận Minsk là Pháp và Đức, cũng như Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đều không buộc Kiev phải thực hiện nghĩa vụ của mình. Vào thời điểm đó, các nước Cộng hòa hiểu rằng thời khắc lực lượng Ukraine có thể quét sạch Donbass đang đến nên bắt đầu cho sơ tán khẩn cấp. Ông nói, nhưng thế giới không muốn thấy điều này và chỉ tính mọi thứ bắt đầu từ ngày 24 tháng 2. Ở một diễn biến khác, mới đây Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết nguyên nhân sâu xa của cuộc xung đột ở Ukraine là do cả châu Âu và Nga đều không hiểu đúng sự kết thúc của chiến tranh lạnh sau khi Liên Xô tan rã vào năm 1991. Ông Macron nhấn mạnh cần phải đánh giá lại mối quan hệ giữa châu Âu và Moscow.
Phát biểu tại Hội nghị An ninh Munich hôm 17 tháng 2, ông Macron cho rằng sau năm 1991, chính quyền Moscow vẫn chưa hiểu rõ được sự kết thúc một đế chế là như thế nào. Do đó, họ tiếp tục nuôi dưỡng tham vọng về một đế chế chính trị. Theo nhà lãnh đạo nước Pháp, thời điểm đối thoại với Nga vẫn chưa đến và châu Âu cần phải tiếp tục hỗ trợ cho Ukraine. Ông Macron cho rằng bằng mọi giá không được để Nga giành chiến thắng. Đồng thời, ông Macron thừa nhận rằng phương Tây cũng đã tiếp cận với Nga sai cách. Trước những ý kiến cho rằng nên thay đổi chế độ chính trị ở Nga, ông Macron tuyên bố không tin vào việc thay đổi thể chế ở Nga vì điều này không tạo ra sự thay đổi lớn hay giải quyết được xung đột ở Ukraine. Bên cạnh đó, ông Macron khẳng định điều quan trọng nhất hiện tại là giúp Ukraine giải phóng lãnh thổ và đảm bảo được chủ quyền. Sự hỗ trợ của phương Tây phải tạo ra thay đổi lớn ở chiến trường để buộc Nga ngồi vào bàn đàm phán. Ông Macron là một trong số ít các nhà lãnh đạo phương Tây còn duy trì liên lạc với Tổng thống Nga Vladimir Putin sau khi cuộc chiến ở Đông Âu nổ ra. Tuy ông Macron từng bị chỉ trích vì những phát ngôn như đừng hạ thấp Nga hay châu Âu phải đảm bảo an ninh cho Nga, nhưng ông vẫn là một người ủng hộ Ukraine hết mình và thường xuyên cung cấp các gói viện trợ vũ khí cho quân đội Kiev. Hôm 17 tháng 2, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev tuyên bố ông cảm thấy chẳng có ích lợi gì khi ký bất kỳ thỏa thuận nào với Ukraine. Ông Medvedev cho rằng những nhà lãnh đạo tiếp theo của Ukraine cũng sẽ hủy bỏ các thỏa thuận. Trên Telegram, ông Medvedev đã nhắc lại lời khẳng định của Tổng thống Zelensky, đó là sẽ không bao giờ tổ chức bất kỳ cuộc đàm phán nào với Nga. Ông Medvedev viết, đây chẳng phải là điều mới mẻ gì. Ông Zelensky không được phép tổ chức bất kỳ cuộc đàm phán nào. Ông ấy chỉ được ký những gì mà người khác yêu cầu. Các thỏa thuận dù có được ký cũng không có giá trị. Thỏa thuận Minsk là một ví dụ điển hình. Theo ông Medvedev, người tiền nhiệm của Tổng thống Zelensky đã ký thỏa thuận Minsk, nhưng ông Zelensky đã phá hủy nó. Cuộc chiến ở Ukraine đã kéo dài gần 1 năm, nhưng vẫn không có dấu hiệu nào cho thấy Moscow và Kiev chấp nhận ngồi vào bàn đàm phán. Cả hai quốc gia đều có những điều kiện muốn buộc bên còn lại phải đáp ứng. Tuy nhiên, điều đó là không dễ thực hiện khi Ukraine khẳng định không để mất một tấc đất nào về tay Nga. Ngược lại, Nga yêu cầu Ukraine không được thay đổi tình trạng các vùng lãnh thổ mà Tổng thống Putin đã tuyên bố sáp nhập, trong đó có cả bán đảo Crimea. Liên quan đến các cơ sở hạ tầng năng lượng, mới đây, CNN dẫn lời Bộ trưởng Môi trường Ukraine, ông Ruslan Strylev cho biết hơn 1 triệu người Ukraine có nguy cơ mất đi nguồn nước uống vì các lực lượng Nga đang can thiệp vào một hồ chứa nước ở tỉnh Kherson, miền nam Ukraine. Nhà máy thủy điện Kakhovka là một nhà máy năng lượng nằm gần sông Dnieper. Nhà máy nằm cách thành phố Nova Kakhovka của tỉnh Kherson 5 km. Trong một buổi họp báo ở thủ đô Kiev, ông Strylev đã cáo buộc Nga cố tình làm tràn nước tại nhà máy thủy điện Kakhovka. Ông Strylev đã nhắc lại thông báo của Thủ tướng Denis Shmyhal hồi đầu tuần này. Khi đó, ông Shmyhal cho biết lực lượng Moscow đã gây thiệt hại và cố tình mở các cửa xả lũ ở nhà máy thủy điện. Theo ông Strylev, mực nước của hồ Kakhovka đã giảm mạnh. Hiện mực nước của hồ là 13,83 mét, trong khi mực nước trung bình là 16 mét. Ông cảnh báo nếu lượng nước còn giảm xuống mức 12 mét, tình trạng này sẽ tàn phá môi trường sống xung quanh. Bên cạnh đó, vị Bộ trưởng cho biết việc can thiệp vào hồ chứa nước cũng sẽ gây nguy hiểm cho hoạt động làm mát lò phản ứng ở nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia. CNN đưa tin cuối năm ngoái, các cuộc không kích thường xuyên của Nga đã phá hủy mạng lưới năng lượng của Ukraine, khiến hàng triệu người dân sống trong cảnh thiếu điện, nhiệt và nước sinh hoạt giữa mùa đông lạnh giá. Vào tháng 11 năm 2022, một trong những bệnh viện nhà nước lớn nhất ở Ukraine đã phải sơ tán các bệnh nhân vì mất đi nguồn cung cấp nước bị quân đội Nga phá hủy. Tổng thống Nga Vladimir Putin vào hôm 17 tháng 2 đã chỉ trích những hành động trực tiếp cản trở sự hoạt động của tập đoàn khí đốt khổng lồ của Nga là Gazprom, trung tâm của mối quan hệ đang xấu đi giữa Moscow và châu Âu trong cuộc xung đột ở Ukraine. Các nước châu Âu phụ thuộc rất nhiều vào nguồn cung khí đốt tự nhiên của Gazprom, nhưng sau đó đã chuyển sang các nguồn khác khi Nga điều quân đến Ukraine. Phát biểu trong một sự kiện kỷ niệm 30 năm thành lập tập đoàn, ông Putin ca ngợi tính hiệu quả và bền vững của Gazprom. Ông phát biểu trực tuyến với nhân viên Gazprom rằng, thẳng thắn mà nói, bất chấp sự cạnh tranh không lành mạnh và những hành động trực tiếp từ bên ngoài nhằm cản trở và kìm hãm sự phát triển của Gazprom, Gazprom vẫn đang tiến lên phía trước và triển khai các dự án mới.
Moscow đã công bố vào đầu tuần này rằng xuất khẩu khí đốt của nước này đã giảm 25% so với cùng kỳ năm ngoái, đồng thời khẳng định các nước châu Âu là bên khiến việc xuất khẩu sụt giảm mạnh. Để đối phó với Nga, vào năm ngoái, Đức đã không cho phép đường ống Nord Stream 2 vừa hoàn thành đi vào hoạt động, bởi nước này cho rằng điều này sẽ khiến châu Âu phụ thuộc sâu hơn vào nguồn cung khí đốt của Nga. Thay vào đó, Nga cho biết nguồn cung cấp khí đốt cho Trung Quốc năm ngoái đã tăng gấp đôi so với năm trước và hy vọng sẽ tăng thêm sau khi mất thị phần tại thị trường châu Âu. Sau gần một năm cung cấp các gói viện trợ quân sự và tài chính lên đến hơn 113 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine, sắp tới Mỹ sẽ cử một nhóm kiểm toán và thanh tra đến thủ đô Kiev thay vì phụ thuộc vào các báo cáo cũ trước đây, thông tin được tờ Wall Street Journal đăng tải. Tờ báo cho biết, nhóm tổng thanh tra gồm các quan chức đến từ 3 cơ quan gồm Lầu Năm Góc, Bộ Ngoại giao và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ, USAID. Theo các quan chức Mỹ, từ trước đến nay, việc giám sát gói viện trợ đến Ukraine là do các nhân viên ở Ba Lan và Đức thực hiện. Sau khi đến Kiev vào tháng trước, nhóm tổng thanh tra quyết định cử một số kiểm toán và điều tra viên đến Ukraine để trực tiếp giám sát. Trong chuyến đi hồi tháng trước, phái đoàn thanh tra Mỹ đã gặp Thủ tướng Ukraine Denis Mihon cùng các quan chức của Bộ Quốc phòng và Tài chính. Tổng công tố của Bộ Quốc phòng Ukraine Robert Stock nói với tờ báo rằng Washington kỳ vọng chính quyền Kiev sẽ giải trình đầy đủ và hợp tác với công việc giám sát. Quyền thanh tra của Bộ Ngoại giao Mỹ, bà Diana Shaw cho biết, Washington đã cung cấp cho Ukraine một khoản hỗ trợ vô cùng lớn chỉ trong thời gian ngắn. Do đó, bất kỳ hành vi gian lận, lãng phí hay lạm dụng nào bị phát hiện cũng sẽ ảnh hưởng đến những gói viện trợ sau này. Trong khi đó, quyền phó tổng thanh tra USAID, bà Nicole Angarella cho rằng, các nhân viên đến từ châu Âu đã giúp Mỹ hoàn thành tốt công việc thanh tra, nhưng để giám sát toàn diện thì các thanh tra Mỹ phải trực tiếp đến Ukraine làm việc. Trong năm 2022, Quốc hội Mỹ đã phân bổ hơn 113 tỷ đô la Mỹ để cung cấp cho Kiev. Ngoài hệ thống vũ khí và đạn dược đắt tiền, Mỹ còn hỗ trợ tài chính để chính phủ Ukraine tiếp tục duy trì hoạt động. Tờ Wall Street Journal viết, cho đến nay, các thanh tra không nhận được bất kỳ báo cáo nào về hành vi gian lận hay lạm dụng vào khoản viện trợ của Washington. Các quan chức Mỹ cũng nhấn mạnh chiến dịch thanh lọc tham nhũng của Tổng thống Zelensky gần đây không liên quan gì đến khoản viện trợ của Washington. Tại cuộc họp báo bên lề Hội nghị An ninh Munich hôm 17 tháng 2, lãnh đạo Đức, Pháp và Ba Lan đã xác nhận sẽ tiếp tục hợp tác trong việc giúp Ukraine tự vệ. Thủ tướng Đức, ông Olaf Scholz nhấn mạnh các nỗ lực của EU và NATO trong việc hỗ trợ tự vệ cho Ukraine. Ông Scholz nói, chúng ta đã đến với nhau trong thời điểm Nga triển khai chiến dịch của mình ở Ukraine, bắt đầu một cuộc chiến tấn công khủng khiếp và tất cả chúng ta trong vài tuần, tháng vừa qua đã làm rất nhiều để đảm bảo rằng Ukraine có thể tự vệ, bảo vệ chủ quyền và sự liêm chính của mình. Trong khi đó, Tổng thống Ba Lan, ông Andrzej Duda đã gửi lời cảm ơn đến Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và ông Scholz vì những hỗ trợ này. Ông Duda nói, sự hỗ trợ này từ phương Tây là vô cùng cần thiết. Chúng ta cần tiếp tục thúc đẩy điều này mạnh mẽ hơn nữa, trong bối cảnh áp lực quốc tế ngày càng gia tăng vào tháng trước. Chính phủ Đức đã công bố kế hoạch cung cấp xe tăng Leopard 2 hiện đại từ các kho dự trữ quân đội Đức để giúp Ukraine chống lại Nga. Hiện tại, Ukraine vẫn đang chờ một số đối tác châu Âu thực hiện cam kết của mình. Chuyển sang những thông tin nổi bật khác. Thưa quý vị, hôm 17 tháng 2, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ, ông John Kirby, đã cho biết việc thu thập và phục hồi các cảm biến và mảnh vỡ của chiếc khinh khí cầu do thám Trung Quốc đã hoàn tất. Hiện nay, các nhà điều tra đang tiến hành nghiên cứu và phân tích phần ruột của nó. Ông Kirby nói, các bộ phận của khinh khí cầu hầu hết đều được thu lại. Cấu trúc, tải trọng cũng như một số thiết bị điện tử và quang học đang ở phòng thí nghiệm của FBI tại Quantico. Khinh khí cầu của Trung Quốc đã bay vào Mỹ và Canada trong một vài tuần và sau đó bị tiêm kích của Mỹ bắn hạ vào ngày 4 tháng 2 theo lệnh của Tổng thống Mỹ Joe Biden. Ông Kirby cũng cho biết ông không nghĩ rằng khinh khí cầu của Trung Quốc có thể thu thập được bất kỳ thông tin tình báo đặc biệt nào. Ông nói, chúng tôi đã áp dụng nhiều biện pháp đặc biệt tại các địa điểm quân sự nhạy cảm ở đất nước, đặc biệt là ở vùng Trung Tây, để hạn chế bị xâm nhập. Vì vậy, chúng tôi không tin khinh khí cầu này có thể thu thập được bất kỳ thứ gì. Kể từ khi bắn hạ khinh khí cầu Trung Quốc, quân đội Mỹ cũng đã hạ 3 vật thể không xác định khác. Hôm 18 tháng 2, theo thông tin từ Reuters, Tổng thống Philippines, ông Ferdinand Marcos Jr. đã nói rằng nước này sẽ không để mất một tấc đất lãnh thổ nào.
Phát biểu của ông được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng hàng hải với Bắc Kinh ở Biển Đông ngày một gia tăng. Phát biểu tại sự kiện hồi hương của cựu quân nhân, ông Marcos nói, đất nước đã chứng kiến những căng thẳng địa chính trị gia tăng. Điều này không phù hợp với lý tưởng hòa bình của chúng ta, cũng như đe dọa đến an ninh và ổn định của đất nước, của khu vực và thế giới. Ông khẳng định thêm, Philippines sẽ không để mất một tấc đất lãnh thổ nào. Chúng tôi sẽ tiếp tục duy trì chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của mình theo hiến pháp của chúng tôi và luật pháp quốc tế. Chúng tôi sẽ hợp tác với các nước láng giềng để đảm bảo an toàn và an ninh cho người dân. Đại sứ quán Bắc Kinh tại Manila đã không phản hồi về phát ngôn này. Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết lực lượng bảo vệ bờ biển của họ đã tiến hành các hành động theo luật pháp. Trước đó, hôm 14 tháng 2, ông Marcos đã triệu đại sứ của Trung Quốc để bày tỏ quan ngại sâu sắc về tình hình hiện tại. Bộ Ngoại giao Philippines cũng đã bày tỏ sự phản đối khi lực lượng bảo vệ bờ biển của Manila báo cáo rằng lực lượng Trung Quốc đã chiếu tia laser dùng trong quân sự vào một trong các tàu dùng để tiếp tế cho quân đội của Philippines. Hãng truyền thông Bloomberg đưa tin hôm 17 tháng 2, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF cho biết họ đang xem xét phê duyệt khoản vay cho Sri Lanka, ngay cả khi không có sự đảm bảo hỗ trợ tái cơ cấu nợ của Trung Quốc. Bloomberg dẫn một số nguồn thạo tin nói rằng IMF có thể thực hiện một bước đi hiếm thấy, đó là xét duyệt khoản vay cho Sri Lanka. Hiện điều duy nhất cản trở khoản vay này là sự đảm bảo chính thức của Trung Quốc, mà đến nay Bắc Kinh vẫn chưa đưa ra quyết định nào. Trước đó, một phát ngôn viên của IMF đã nói với Reuters rằng chính quyền Sri Lanka đang tìm kiếm các đảm bảo tài chính từ những chủ nợ khác để IMF có thể xem xét khoản vay. Theo IMF, hiện vẫn còn quá sớm để thảo luận về các phương thức mà IMF áp dụng với khoản vay dành cho Sri Lanka. Các nhân viên của quỹ vẫn đang hợp tác với quốc đảo này để hoàn thành các biện pháp trả trước. Sri Lanka đã đối mặt với cuộc khủng hoảng kinh tế tồi tệ nhất kể từ khi giành được độc lập từ Vương quốc Anh vào năm 1948. Trong bối cảnh thiếu ngoại tệ, lạm phát và thiếu các mặt hàng thiết yếu, quốc gia này đã vỡ nợ và buộc phải tìm kiếm sự cứu trợ từ IMF. Thông tin IMF có thể mở rộng viện trợ mà không cần đến sự đảm bảo từ Trung Quốc được công bố trước chuyến thăm của Bộ trưởng Ngân khố Hoa Kỳ Janet Yellen đến Ấn Độ vào tuần tới. Bà Yellen đã tham dự các cuộc họp tài chính của nhóm G20. Đầu tháng 2, IMF thông báo gói cứu trợ trị giá 2,9 tỷ đô la Mỹ của Sri Lanka sẽ được phê duyệt ngay sau khi nước này nhận được sự đảm bảo từ các quốc gia cho vay khác. Hôm 17 tháng 2 vừa qua, Tòa án chống khủng bố của Pháp đã kết án 3 người đàn ông đã lên kế hoạch tấn công Tổng thống Pháp Emmanuel Macron. 3 người đàn ông này là thành viên của nhóm Facebook có tên Bajos đã bị kết án vì có âm mưu dùng dao gốm để tấn công ông Macron tại lễ tưởng niệm Thế chiến thứ nhất vào năm 2018. Jean-Pierre Boyer, một cựu thợ cơ khí 66 tuổi, đã bị tuyên mức án cao nhất là 4 năm tù giam và 1 năm tù treo, thấp hơn nhiều so với mức án tù tối đa là 10 năm cho tội danh này. Ông Boyer bị bắt vào ngày 6 tháng 11 năm 2018 cùng với 3 người khác khi ở tỉnh Moselle. Cảnh sát đã tìm thấy một con dao kiểu đặc công và một chiếc áo vest quân đội trong xe, cũng như 3 khẩu súng tại nhà ông ta. 2 người khác bị bắt cùng với ông Boyer được tuyên án tù ngắn hơn. 9 đồng phạm còn lại là thành viên của Bajos được trắng án. Thành viên thứ 13 bị hưởng án treo vì tàng trữ trái phép vũ khí. Kể từ khi bắt đầu phiên tòa vào giữa tháng 1, tòa án đã nghe chi tiết về việc nhóm này thường thảo luận với nhau về các vấn đề phân biệt chủng tộc liên quan đến di cư, cũng như sự căm ghét của họ dành cho Tổng thống Macron. Vụ án cũng đặt ra câu hỏi khi những âm mưu và tính toán được công khai trên mạng cũng sẽ bị cấu thành tội. Các luật sư bào chữa cho rằng bên công tố thiếu bằng chứng cho thấy những người này thực sự muốn hành động. Luật sư của Boyer, Olivia Ronen, nói với các phóng viên rằng bà lấy làm tiếc khi các thẩm phán đã không công nhận rằng vụ án này đã bị thổi phồng quá mức, cũng như không có bằng chứng chắc chắn để kết tội. 3 bị cáo chính dự kiến sẽ nộp đơn kháng cáo. Một trong số 3 bị cáo là Michael Eber đã nói rằng họ nhốt tôi vì những điều mà tôi nói. Tôi có quyền bày tỏ quan điểm của mình. Đồng thời, người này cho biết thêm rằng đã bị giam giữ trong 50 tháng để chờ xét xử. Thưa quý vị, mới đây các nhà khoa học hải dương tại phòng thí nghiệm Friday Harbor của Đại học Washington đã tiến hành nhân giống và nghiên cứu những con sao biển hướng dương đang có nguy cơ tuyệt chủng, sau khi những con sao biển này liên tục chết hàng loạt trong thập kỷ qua. Những sinh vật này được gọi là sao biển hướng dương và chúng hiện đang có mặt ở phòng thí nghiệm Friday Harbor.
Các nhà khoa học cho biết, chúng tôi hiện đang thực hiện dự án nuôi loại sao biển duy nhất có nguy cơ tuyệt chủng trên thế giới. Sao biển Thái Dương đã từng xuất hiện rất nhiều dọc theo bờ biển Thái Bình Dương, nhưng trong thập kỷ qua, số lượng đã bị suy giảm. Khoảng 90% trong số chúng đã biến mất kể từ năm 2013. Các nhà khoa học cho biết nguyên nhân có thể là do biến đổi khí hậu và nhiệt độ nước biển ấm lên. Johnson Houdin, nhà khoa học nghiên cứu cấp cao của phòng thí nghiệm hàng hải Friday Harbor cho biết, có một số dấu hiệu cho thấy sự biến mất hàng loạt của sao biển có thể là do nước đã ấm lên vào khoảng thời gian đó. Hiện tượng nước ấm bất thường trên khắp vùng Đông Bắc Thái Bình Dương xảy ra cùng lúc với việc sao biển biến mất. Phòng thí nghiệm Friday Harbor nằm trên đảo San Juan. Nơi này hiện đang là chỗ trú ẩn của hơn 140 con sao biển hướng dương và khoảng 5.000 ấu trùng sao biển hướng dương. Nhóm nghiên cứu hy vọng một ngày nào đó sẽ thành công thả những con sao biển này vào tự nhiên. Các nghiên cứu trong phòng thí nghiệm cho đến nay cũng đã cho ra được một vài phát hiện tích cực. Sao biển hướng dương có thể chịu và sống được vùng nước ấm hơn. Một nhà khoa học nói, đó là một điều tốt. Nếu những con sao biển hướng dương này có thể phục hồi trong tự nhiên và không có sự trợ giúp của con người, thì chúng cũng sẽ có thể ứng biến trong điều kiện khí hậu thay đổi. Mới đây, cư dân thị trấn East Palestine thuộc bang Ohio, Mỹ đã bày tỏ sự thất vọng và lo lắng sau khi một đoàn tàu bị trật đường ray và làm đổ các hóa chất độc hại ra môi trường xung quanh hồi đầu tháng này. Thống đốc bang Ohio Mike DeWine cho biết rằng tình trạng ô nhiễm ở sông Ohio, vốn là nguồn cung cấp nước uống cho 5 triệu người, hiện đã tiêu tan. Ông DeWine khẳng định các đợt thử nghiệm cấp tiểu bang chưa bao giờ thấy dòng nước bị ô nhiễm đã xâm nhập vào bất kỳ hệ thống cung cấp nước uống nào của thị trấn. Tuy nhiên, người dân ở đây lại vô cùng lo lắng và không tin rằng nguồn nước đã được an toàn sau khi nhiễm hóa chất rò rỉ từ sự cố xe lửa trật đường ray. Thật sự thất vọng, tôi mới chuyển đến đây 7 tháng trước, tôi đã dành nhiều tâm huyết cho ngôi nhà, nhưng giờ đây tôi phải chuyển đi vì thị trấn đã không còn an toàn. Ông Ted cho biết, người trong thị trấn đang rất lo lắng. Ông nói, chúng tôi không được biết sự thật nào cả. Chúng tôi biết chính quyền địa phương chỉ ra nơi này an toàn và nguồn nước không có vấn đề, nhưng điều đó không đúng. Mọi người đã đổ xô mua hết nước đóng chai. Họ không muốn uống nước ở nhà. Họ thậm chí còn không dám cho thú cưng của mình uống nước. Tình hình đang rất tồi tệ và người dân rất sợ hãi. Chính quyền Tổng thống Joe Biden thông báo đã cử thêm các nhân viên y tế và chuyên gia hóa học đến Ohio để tiến hành kiểm tra kỹ lưỡng nguồn nước và đánh giá mức độ an toàn cho sức khỏe của cộng đồng. Vừa qua, chính phủ Nhật Bản cho biết số lượng đảo thuộc chủ quyền của nước này có thể tăng thêm gấp đôi khi họ mới phát hiện thêm 7.000 hòn đảo. Nhật Bản hiện có 6.852 hòn đảo, nhưng con số này là từ dữ liệu năm 1987 do lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản thống kê. Trong phiên họp Quốc hội, một nhà lập pháp cho rằng dữ liệu đã cũ và con số thực tế có thể khác rất nhiều. Hãng tin Kyodo News dẫn lời nhà lập pháp cho biết, nắm rõ chính xác về số lượng đảo là một vấn đề quan trọng liên quan đến lợi ích quốc gia. Trong cuộc nghiên cứu năm 1987, các quan chức đã liệt kê bằng tay các hòn đảo có chu vi ít nhất là 100 mét. Sau này, các quan chức cũng phát hiện ra thêm các hòn đảo nằm trong hồ hoặc sông. Thêm vào đó, hoạt động núi lửa trong những năm qua đã tạo ra nhiều hòn đảo hơn kể từ năm 1987. Theo Kyodo, con số thống kê chính thức dự kiến sẽ tăng hơn 14.000 đảo. Tuy nhiên, việc gia tăng số lượng hòn đảo cũng không làm thay đổi diện tích lãnh thổ hay vùng biển của Nhật Bản. Hôm 17 tháng 2, các vận động viên trượt tuyết đã tranh tài qua thử thách Ozone Phase tại khu vực trượt tuyết Kicking Horse của bang British Columbia, Canada. Đây là điểm dừng chân thứ 3 của giải đấu Freeride World Tour 2023. Sau điểm dừng chân trước đó ở dãy núi Pyrenees, các tay đua giỏi nhất thế giới đã bước vào vòng tiếp theo. Họ đã lên đến đỉnh của dãy núi Rocky ở Canada. Ở hạng mục trượt tuyết nam, vận động viên Max Hitzig của Đức đã giành chiến thắng với số điểm là 97,67. Anh đã đánh bại tuyển thủ của chủ nhà Canada Mark Jugen và vận động viên người Áo Valentin Reiner. Hạng mục trượt tuyết nữ cũng tranh đua không kém. Vận động viên Megan Betten của Pháp đã giành vị trí đầu bảng với số điểm là 82. Cô đã đánh bại hai đối thủ là Elisabeth Gerritsen của Thụy Sĩ và Edison Radford đến từ Mỹ. Ở cuộc thi Freeride World Tour năm nay, lần đầu tiên có sự tham gia của một vận động viên đến từ Mexico, anh Liam Rivera, đã thi đấu ở hạng mục trượt tuyết nam. Rivera chưa bao giờ để mất vị trí dẫn đầu trong ngày với 75,67 điểm.
Trong khi đó, theo sau tân binh Mexico là vận động viên Ludovic Goulart Diaz của Pháp và Jonathan Penfier của Mỹ. Thưa quý vị, lễ hội hóa trang kinh điển ở thành phố Rio de Janeiro của Brazil đã chính thức được khai mạc vào hôm 17 tháng 2. Buổi lễ diễn ra tại Cung điện Chính phủ. Thị trưởng Rio Eduardo Pires đã trao chiếc chìa khóa lấp lánh khổng lồ cho quốc vương của lễ hóa trang năm nay là Momo de Jefferson Mendes da Silva. Hàng năm trong 5 ngày tổ chức lễ hội, thành phố Rio sẽ tràn ngập người Brazil và khách du lịch từ khắp nơi trên thế giới. Người dân địa phương và chính quyền hy vọng rằng lễ hội hóa trang năm nay sẽ giúp thúc đẩy nền kinh tế của thành phố vốn bị ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch Covid-19. Công ty du lịch Rio ước tính rằng sẽ thu về được 5 tỷ reais trong dịp lễ hóa trang này. Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.